Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Thế giới động vật xung quanh chúng ta vô cùng sinh động và nhộn nhịp. Tuy nhiên, bạn có biết được rằng đôi khi những hành động của chúng lại mang nhiều điểm báo nguy hiểm cho con người, thậm chí là sinh mạng của chúng. Có những hành động của con vật đã trở thành nỗi khiếp sợ của con người và được lưu truyền từ thời xa xưa đến nay. Nhiều lúc, bạn có thể không để ý, nhưng những hành động kỳ lạ của con vật trong nhà bạn có thể dự báo những điểm gỡ sẽ xảy ra trong tương lai, và có nhiều điều mà các nhà khoa học cũng không thể lý giải được. Những con vật xung quanh bạn có những hành động kỳ lạ nào như vậy không? Comment cho chúng mình biết nhé! Còn bây giờ, hãy cùng Thế giới hôm nay đến với 7 hành động báo hiệu cái chết đáng sợ nhất ở động vật. 7. Vua chuột. Nghe cái tên vua chuột, hẳn nhiều người sẽ nghĩ đến một con chuột to lớn, thống trị cả một đàn chuột. Nhưng không, vua chuột là tên một hiện tượng kỳ lạ và cực kỳ hiếm gặp trong một đàn chuột. Bằng một cách nào đó, các con chuột bị dính đuôi vào nhau mà không thể thoát ra được. Chúng có thể bị kết dính bởi máu, đất cát, thậm chí là phân và nước tiểu. Số lượng có thể vài con đến hàng chục con. Mauritanium ở Đức đang trưng bày một xác ướp vua chuột lên tới 32 con. Từ xa xưa, vua chuột đã là một điểm xấu khủng khiếp, khiến nhiều người kinh hãi. Hiện tượng này thường xảy ra ở các khu vực dơ bẩn, nơi môi trường thuận lợi cho loài chuột sinh sôi. Tuy nhiên bạn biết đấy, chuột là vật trung gian cho những dịch bệnh vô cùng đáng sợ. Vào thế kỷ 14, cơn đại dịch hạt cái chết đen đã cướp đi hơn nửa dân số ở châu Âu, và nguyên nhân được xác định bởi những con chuột. Nếu chúng bị dính vào nhau và chết đi, xác của chúng sẽ bị lôi đi khắp nơi và làm ô nhiễm nguồn sống. Mới đây trên mạng xã hội, một người đàn ông ở Hậu Giang đã vô tình bắt gặp hiện tượng quái gở này trên một cánh đồng. Không biết anh ta sẽ xử lý ra sao. Thú thật thì đây là hiện tượng mà có lẽ chúng ta không nên gặp các bạn ạ. 6. Trang ngừng ăn. Nuôi trang hiện đang là một trào lưu hot hiện nay. Từ những con trang kiểng đến những con trang lớn đều được các dân chơi săn đón. Tuy nhiên chúng ta phải luôn nhớ rằng trang là một loài động vật máu lạnh, có tập tính nuốt chửng con mồi. Do đó cần nuôi chúng trong chuồng thay vì để chúng bò tự nhiên. Vì bạn sẽ không bao giờ biết được thần chết sẽ đến lúc nào. Cô nàng Insua ở Mỹ đã nhận nuôi trang làm thú cưng. Cô cho phép nó được tự do trong nhà và lên giường ngủ cùng cô. Con trang luôn hiền lành, quanh quẩn bên chủ. Tuy nhiên, nó bỗng dưng bỏ ăn khiến cô vô cùng lo lắng, nên đã đem nó đến trung tâm y tế. Sau khi kiểm tra và phân tích hành động của nó, người bác sĩ đã bảo với cô rằng con vật đang nhịn đói. Để dành bụng ăn món lớn hơn, chính là chủ nhân của nó. Insua sau khi nghe nói đã lập tức đưa con trang đến vườn thú để thoát khỏi nguy hiểm. Một người phụ nữ khác cũng gặp tình huống tương tự. Con trang của cô luôn nằm thẳng song song với đứa con trai của cô và có tình trạng biếng ăn. Khi gọi đến bác sĩ, người này đã hoảng hốt vì đấy là dấu hiệu cho nó đang đo đạc kích thước để nuốt chửng con mồi. Bạn thấy đấy, không phải tự nhiên mà trang ngừng ăn, nó chỉ đang tìm cách để ăn một con mồi lớn hơn mà thôi. 5. Ant mill. Ant mill còn biết đến với tên gọi là vòng tròn tử thần của kiến. Đây là một hiện tượng rùng rợn được tìm thấy ở những con kiến quân đội. Đây là loài kiến sống theo bầy đàn và cực kỳ hung hãn. Một đàn kiến quân đội có thể đông tới hàng triệu con. Với quân số đáng sợ ấy, chúng chẳng ngán sợ bất cứ loài vật nào. Ngay cả các loài nguy hiểm như rắn rết, bọ cạp cũng không thoát khỏi tử thần một khi đã bị chúng tấn công. Tuy nhiên, không giống như hầu hết các loài kiến khác, loài kiến quân đội được mệnh danh là kiến mù đường và chúng cũng không có tổ. Chính vì thế chúng luôn cắm đầu đi thẳng về phía trước, chừng nào mệt thì tìm gốc cây lớn để dừng chân. Vì mù đường nên con đầu đàn thường phát ra những tín hiệu để cả đội quân đi theo. Tuy nhiên nếu con đầu đàn quá ngốc nghếch và biến đường đi thành một vòng tròn thì đàn kiến sẽ gặp mối nguy lớn. Vì kiến quân đội chỉ di chuyển theo tín hiệu cho nên nếu rơi vào vòng xoáy này, chúng sẽ khó mà thoát ra được. Với tính kỷ luật cao nên dù có trời mưa hay đồng đội có chết thì chúng vẫn cứ đi theo vòng tròn số phận, dẫn đến việc cả đàn sẽ chạy cho đến khi kiệt sức và từ bỏ mạng sống của mình. Không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội ngu là có thật mọi người ạ. 4. Dotsushi Brick. Nếu quan tâm đến xứ sở hoa anh đào Nhật Bản, hẳn bạn từng nghe về khu rừng Aokigahara, khu rừng nơi nhiều người chọn tìm đến để kết thúc cuộc đời của mình. Bên cạnh khu rừng tự sát của Nhật Bản, cầu cổng vàng Golden Gate Bridge ở San Francisco cũng được cho là một thánh địa của những người tự tử. Tuy nhiên không chỉ con người, loài chó cũng có một thánh địa riêng để tự sát, đó chính là cây cầu Overthorn, một cây cầu ở khu vực phía tây Dunbartonshire, Scotland. Kể từ năm 1895, cây cầu được mệnh danh là cầu tự thân của loài chó và là nỗi lo ngại của những người nuôi chó. Bởi lẽ số lượng con chó nhảy khỏi cầu cao 15 m này đã tăng lên số lượng hàng nghìn con. Một điều rất bí ẩn đó là không ai có thể lý giải tại sao chúng lại đột nhiên nhảy xuống như vậy dù không ai xui khiến. Thậm chí nhiều con chó may mắn được cứu sống vẫn một mực quay lại cây cầu để nhảy lần hai. Nhiều câu chuyện tâm linh đã được theo dệt lên và họ cho rằng cây cầu đã nguyền rủa những con chó đến đây.
Các nhà khoa học thì cho rằng mùi hương của những con vật dưới cầu đã khiến chúng đâm đầu nhảy xuống. Còn bạn nghĩ sao về hiện tượng này? Comment xuống dưới cho Thế giới hôm nay biết nhé. 3. Hải cẩu quấy rối. Bạn có tin được hành động quấy rối tình dục cũng có thể xảy ra trong thế giới động vật không? Có thể vì vã quá nên nhiều con hải cẩu đực đã tìm đến những con chim cánh cụt. Loài vật có kích thước nhỏ hơn nó nhiều lần. Thay vì ăn thịt chim cánh cụt như mọi khi, những con hải cẩu này lại cố gắng bắt giữ để thỏa mãn dục vọng của mình. Hành động này không chỉ xảy ra ở một mà rất nhiều lần, và nó được các nhà nghiên cứu vô tình quay lại. Nhìn thân hình to lớn của hải cẩu đè lên em nó mà thấy thương. Tiến sĩ khoa học Debrin cho rằng hành động của hải cẩu có thể là biến tướng trong cách suy nghĩ của nó. Hoặc nhiều con bị thiếu kinh nghiệm trong chuyện ân ái và hormone trong cơ thể tăng cao, khiến nó mờ mắt mà không phân biệt đâu là đối tượng của mình. Tiếc thay, dù bị quấy rối, nhưng mấy bà hàng xóm xung quanh lại có vẻ quá vô tâm, chỉ toàn biết đứng nhìn mà không biết giúp đỡ gì hết. Sau sự việc, các con chim cánh cụt bị tổn thương nghiêm trọng. Con nào không may mắn, sau khi bị hành hạ, sẽ bị hải cẩu thịt luôn tại chỗ. Thế thì số em nó đen khỏi phải nói. Đến nay, hiện tượng này vẫn là một vấn đề của lời giải của các nhà nghiên cứu. 2. Gà chuyển giới. Nhà bạn có nuôi gà không? Comment cho Thế giới hôm nay biết nhé. Một cặp vợ chồng người Anh đã vô cùng ngạc nhiên khi chứng kiến cô gà cưng Gertie của họ dần biến thành gà trống. Dấu hiệu bắt đầu khi con gà ngừng đẻ trứng, bắt đầu đi khệnh khạng và gáy lên như một con gà trống. Gertie còn thay đổi màu lông và phát triển phần màu lớn. Những đặc điểm chỉ có ở con gà trống. Chuyện thật như đùa. Gà thực sự có thể chuyển giới để thay đổi giới tính tự nhiên đấy. Con gà mái của nhà anh A Tráng tại Sơn La cũng đã trải qua quá trình này. Anh Tráng cho biết trước đây bố vợ có cho nhà anh cặp con gà chín cựa. Con gà mái nổi danh là đẻ khỏe nên có nhiều người đến tìm mua, nhưng anh không bán. Sau vài năm, con gà bỗng dưng không đẻ nữa và chuyển giới thành gà trống luôn. Để lý giải việc này, các nhà nghiên cứu cho biết nếu như buồng trứng gà mái có vấn đề hoặc không thể sinh sản ra estrogen, nó sẽ bị biến đổi thành một cấu trúc giống như tinh hoàng và bắt đầu tiết androgen làm nam tính hóa con gà. Do đó, nếu thấy gà nhà bạn đang cục tác nhưng một ngày bỗng thì cũng đừng ngạc nhiên quá nhé. 1. Lười ăn phân. Lời khuyên chân thành là hãy ngừng ăn trước khi bạn xem tiếp video nhé. Vì nó chứa đựng nhiều sự kỳ lạ, lẫn với cảm giác ghê rợn ẩn sau khuôn mặt ngáo ngơ vô tội của những con lười này. Lười là những con vật chậm chạp nhất quả đất. Món ăn yêu thích của chúng là hoa, lá và cỏ hoặc những chồi cây non. Thế nhưng nhóm khoa học tại trạm nghiên cứu EBQB ở rừng Amazon đã phát hiện ra được những bí mật động trời của loài vật này. Vì ở trong rừng nên nhà vệ sinh của họ vô cùng đơn sơ, nên họ sẽ chôn vùi phân trực tiếp xuống đất. Và một nhà khoa học đã tình cờ nhìn thấy một con lười đang ăn gần khu vực này. Điều kinh dị đó là thay vì ăn thực vật, thì con vật lại đang bóc chính chất bài tiết của con người và ăn rất ngon lành. Lúc đấy họ chỉ nghĩ đây có thể là một con lười biến thái. Sau khi bỏ đi, con lười này đã rủ thêm bạn cùng quay lại vào ngày hôm sau. Đến nay, giới khoa học đã phát hiện ra 25 trường hợp lười chui vào nhà vệ sinh công cộng và tìm kiếm phần người để ăn. Thực đơn có phần mất vệ sinh này của lười khiến các nhà khoa học bối rối không thể lý giải. Chùm cuối luôn chứa đựng nhiều điều bất ngờ. Bạn nghĩ sao về những hành động kỳ lạ của các động vật trên? Comment xuống dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.